Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ai đang có ý định đi du lịch Penang, Malaysia thì bơi hết vào đây mà tham khảo trước 6 điều nhất định phải làm khi đặt chân đến vùng đất xinh đẹp này nhé. Bên cạnh thủ đô Kuala Lumpur cùng nhiều địa điểm đã quá quen thuộc như tòa tháp đôi Petronas Twin Tower, khu Chinatown, động Batu, công viên giải trí Sunway Lagoon. Du lịch Malaysia còn nổi bật với cái tên Penang làm say lòng biết bao du khách. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây vốn là một bang miền duyên hải của Malaysia, nổi tiếng bởi hòn đảo cùng tên xinh đẹp và thủ phủ York Town cổ kính từng được UNESCO công nhận là di tích thế giới. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mới đây, cô nàng travel blogger Gia Ngọc Huệ, Hien Sun Travel, vừa có chuyến du lịch đến Malaysia và gom về một chỗ bí kíp du lịch vùng đất Penang cực xịn sò cho hội cùng trân. Cùng khám phá thử xem 6 điều không thể không làm tại đây mà cô nàng chia sẻ là gì nhé. Vivu đến vùng đất Penang, Malaysia. Gần đây, cô nàng travel blogger Gia Ngọc Huệ không quên chia sẻ cho hội cùng trân 6 điều nhất định phải làm khi đến địa điểm này khiến ai cũng thích thú. Huệ rất thích đến những nơi có bề dày lịch sử và sự giao thoa giữa các nền văn hóa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel Penang, với lối kiến trúc thuộc địa Anh và thuần phong mỹ tục của Trung Hoa, tạo nên một thành phố nhỏ với rất nhiều điều hay ho khiến mình chẳng thể nào bỏ qua trong top ly những địa điểm phải ghé thăm. Travel blogger này chia sẻ cho nhiều bạn chưa biết, được thành lập vào năm 1786 bởi thuyền trưởng Francis Lai và đặt theo tên vua York III của Anh. Thành phố York Town là hiện thân mạnh mẽ của lịch sử thời kỳ thuộc địa Anh ở Malaysia. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Riêng với Penang, các bạn đọc là Penang với âm P phát âm mạnh nhé. Kỳ du lịch Penang này, travel blogger Gia Ngọc Huệ đi trong 2 ngày 2 đêm và theo cô nàng thì như thế là tạm đủ cho một chuyến khám phá thú vị tại mảnh đất giàu văn hóa lịch sử này. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dưới đây là 6 điều nhất định phải làm khi du lịch Penang mà traveler này đã đúc kết tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Let's Go là một trong những vùng đất giàu truyền thống văn hóa, lịch sử lâu đời tại Malaysia. Cùng theo Trân Gia Ngọc Huệ khám phá thử xem địa điểm du lịch này có gì thú vị nhé. 1. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ăn sáng tại Aeon Pindit Samjet Tàu Rừng Huệ rất nhiệt tình giới thiệu ngay địa điểm ăn uống này lên đầu tiên vì đây là một trong những nhà hàng Đít Sam lâu đời và nổi tiếng nhất York Town với các món truyền thống của Đít Sam như há cao, xíu mại, bánh bao, đủ thứ loại, chân gà hầm thuốc bắc, chân gà hầm tàu xì. Theo đánh giá của Huệ thì các món họ làm rất chất lượng. Ví dụ há cao tôm thì lớp tinh bột dày thơm, lớp nhân tôm có hẳn một con tôm nhỏ và rất tươi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xíu mại thì to, chất thịt và mùi vị thơm ngon. Nhà hàng thường phục vụ điểm tâm sáng đến tận 11 giờ trưa. Giờ ở Malai 7 giờ sáng mới là bình minh nên ở đây thường mở hàng ăn uống trễ hơn Việt Nam. Đặc biệt ở Aeon Pin vẫn còn lưu lại nét xưa cũ khi những món Đít Sam được các cô chú phục vụ bưng ra trên những thúng mây và mời mình chọn, chứ không có menu Đít Sam đâu, nhìn như trong một bộ phim Trung Hoa của ngày xưa vậy. Chân gà hầm thuốc bắc, há cao, xíu mại đều là những món ăn nhất định bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Món yêu thích nhất của hai đứa chính là chân gà hấp tàu xì. Chân gà ninh kỹ rất mềm với lớp sốt tàu xì đặc biệt thanh vị, không quá ngọt hoặc mặn như ở Việt Nam, ăn giòn giòn, bùi bùi không ngấy. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huệ lúc nào cũng order 2-3 dĩa để ăn luôn. Chân gà hấp tàu xì là món mà Huệ thích nhất. Mình gọi hẳn 2 để ăn cho sướng luôn vì ngon quá. Tại Aeon Pin còn có một chị người Việt Nam quê ở Hà Tĩnh đã làm việc ở đây được 4 năm. Các bạn có ghé nhà hàng thì nhớ gặp chị sẽ giới thiệu món ăn ngon cho nhé. Địa chỉ 11 Gia Lan Sungai U Nhôm. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nút 1 trên ZIP RM 5.600 Việt Nam đồng. Tích Gia Lan, Lit Ebu và Lit Orong trong tiếng Malay đều có nghĩa là đường hoặc phố.
Nên các bạn thấy Gia Lan ABC có nghĩa là đường ABC nha. 2. Đến thăm nhà của cơ ông Phát TZE, Blue Mansion du lịch Penang thì không thể nào không ghé thăm cơ ông Phát TZE Mansion rồi. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ các bạn dễ nhận ra tòa biệt phủ này qua tường ngoài màu xanh đậm rất đặc trưng nên nó còn có tên gọi là Blue Mansion. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các bạn sẽ dễ dàng nhận ra tòa biệt phủ Blue Mansion này qua bức tường ngoài màu xanh đậm rất đặc trưng. Hoàn thành vào năm 1904, biệt phủ này là sở hữu cá nhân của doanh nhân cơ ông Phát TZE và gia đình. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một điểm thú vị là vị doanh nhân gốc Trung Hoa này có tới 8 người vợ, và 3 trong số đó chung sống cùng ông tại ngôi nhà này. Cơ ông Phát TZE là một người rất tin vào phong thủy, do vậy ngôi nhà của ông là một công trình cổ mang đậm tính phong thủy với tất cả các chi tiết như bậc cầu thang, số cột nhà hay số phòng, 38 phòng, đều kết thúc bằng số 8. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lối vào chính diện của Blue Mansion, ngôi nhà cổ nổi tiếng của Penang. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huệ thích nét truyền thống và sự gìn giữ tinh tế của tòa nhà, có cảm giác từng viên gạch, từng khối gỗ đều là chứng nhân lịch sử của một gia đình giàu có và quyền lực bậc nhất xứ Cựu thuộc địa này. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Blue Mansion hiện nay là một khách sạn boutique nên mình chỉ có thể tham quan bằng cách đến nơi, mua tour và tham quan theo tour guide trong vòng 45 phút thôi nhé các bạn. Từng góc nhỏ của tòa nhà Blue Mansion này đều in đậm dấu ấn lịch sử, cổ kính. Lối thiết kế theo phong cách số 8 của Trung Hoa được xem là rất may mắn trong phong thủy. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Địa chỉ: số 14, Sở Chích, George Town, Penang. Giá vé tham quan 18 Rm người lớn, có kèm tour guide bằng tiếng Anh lúc 11 giờ hoặc 14 giờ mỗi ngày. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Fun fact: Blue Mansion của cơ ông Phát TZE trở nên nổi tiếng hơn rất nhiều từ khi bộ phim Crazy Rich Asian 2018 có những bối cảnh được quay tại đây. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3. Đi săn tranh đường phố. Penang Street Art. Du lịch Penang phát triển một phần nhờ vào những bức tranh đường phố. Penang Street Art được chính phủ Malaysia phát động nhằm nâng cao hình ảnh và khuyến khích du lịch đến George Town. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Họa sĩ đường phố Ernest Yacharevic là người trực tiếp vẽ và thổi hồn vào những street art này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi chuẩn bị cho du lịch Penang, Huệ đã lên kế hoạch đi săn các bức họa được vẽ lên tường trải khắp khu trung tâm George Town. Nhưng lúc đi thực tế thì đáng buồn là một số bức như ô măng, ông lão trầm tư, đã bị mưa gió làm biến dạng hoàn toàn. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giá mà chính quyền có kế hoạch tốt hơn để bảo tồn nhỉ? Du lịch Penang phát triển mạnh cũng một phần nhờ vào những bức vẽ street art độc đáo như thế này, đến nỗi anh chồng của mình cũng chẳng thể nào bỏ lỡ cơ hội lên sóng cơ mà. Huệ đưa ra list những bức art các bạn vẫn có thể đến tham quan sau đây, không theo danh sách cụ thể nên các bạn search Google đường đi trước để thuận tiện trong việc di chuyển nhé. Little Children on a Bicycle, em bé trên xe đạp, có lẽ là bức art nổi tiếng nhất. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các bạn có thể search thêm Penang Street Art trên Google nha. Một số bức họa dù đã có sự phai mờ theo dòng thời gian, nhưng vẫn thu hút rất đông khách du lịch tìm đến Penang mà bỏ lỡ những bức hình sống ảo cùng street art thế này thì quả là uổng phí đó. 4. Vãn cảnh Kae Kaloksi Temple, ngôi chùa Phật giáo lớn nhất Malaysia được hoàn thành vào năm 1904. Kae Kaloksi là ngôi chùa Phật giáo lớn nhất tại Malaysia và là một trung tâm tôn giáo cũng như tham quan du lịch nổi tiếng tại Penang. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Kiến trúc của KE Galaxy rất độc đáo với sự pha trộn giữa phong cách Trung Hoa, Thái Lan và Miến Điện. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chùa có 10.000 pho tượng Phật chạm khắc tinh xảo trong tòa tháp 7 tầng Ramavi trên núi cao cùng tượng Phật Quan Âm cao hơn 30 m. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được hoàn thành vào năm 1904, KE Galaxy là ngôi chùa Phật giáo lớn nhất tại Malaysia và cũng là một trung tâm tôn giáo và tham quan du lịch nổi tiếng tại Penang. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huệ khuyến khích các bạn nên đến sớm khoảng 7 giờ 30 phút để vãn cảnh chùa trong thanh tịnh. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc Huệ đến tuy là giữa trưa nhưng vẫn khá đông. Để đi được lên đến đỉnh thì mệt lắm, lúc đến thì trưa nắng, muốn vừa hành hương vừa tham quan từ dưới đất lên đến đỉnh thì sẽ mất khoảng 2 tiếng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì vậy Huệ quyết định chọn đi cáp treo và xe đưa đón cho nhanh, gọn, nhẹ. Chùa có 4 khu vực chính tính từ dưới đất lên. Station 1, khu vực đậu xe và cáp treo. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ đây mình đi cáp treo đến Station 2, tốn 3 Rm người. Station 2, Điện Quán Thế Âm. Từ đây mình có thể đi bộ hoặc đi xe điện lên Station 3. Station 3, Điện thờ chính và tòa tháp 7 tầng Ramavi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ đây mình đi cáp treo lên tiếp, Station 4, tượng Phật Quan Âm bằng đồng cao hơn 30 m. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ đây có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn toàn cảnh Penang, một góc chụp tuyệt đẹp giữa Station 2 và Station 3 mà các bạn không thể bỏ qua khi đến với ngôi chùa này. Cách đi: Huệ khuyên các bạn nên đi Grab vì rẻ và thuận tiện, từ trung tâm chỉ mất khoảng 11 Rm. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do xe buýt công cộng ở Penang không quá phát triển nên mình sẽ chờ bớt hơi lâu và các trạm lại cách xa nhau nên sẽ phải đi bộ rất nhiều. 5. Tìm về quá khứ với nhà cổ Peranakan. Penang Peranakan Mansion. Đây là một điểm không thể bỏ qua khi đến Penang. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Huệ đã biết đến Peranakan Mansion từ trước và khi đến nơi thì không khỏi trầm trồ trước vẻ đẹp còn hơn trong hình ảnh tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tóm tắt một chút lịch sử thì Peranakan Mansion, hay nhà cổ Peranakan, trước đây thuộc về dòng họ Trung Ken Ee gốc Trung Hoa, là một dòng họ lâu đời và danh tiếng tại Penang. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Biệt phủ được xây dựng vào những năm 1880 đến 1890 và được dùng làm nơi ở, làm việc của Trung Ken Ee và đại gia đình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điểm đặc sắc nhất của Peranakan là kiến trúc pha trộn hài hòa giữa Trung Hoa, Anh thuộc địa, châu Âu hiện đại và Mã Lai. Chính vì sự kết hợp tinh tế đó mà các bạn sẽ thấy một không gian nhà cổ nhưng đầy sang trọng, với nội thất gỗ tinh xảo, sân thông gió và những món đồ hiện đại đậm chất Âu thời bấy giờ. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sân vườn tại Peranakan cũng là trung tâm phong thủy của cả công trình kiến trúc này. Hiện nay Peranakan Mansion được dùng làm một bảo tàng nhằm giới thiệu và gìn giữ bản sắc Penang thời thuộc địa. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong tòa nhà cổ này trưng bày rất nhiều bảo vật, trang sức quý giá như vàng bạc, kim cương từng được dòng tộc họ Trung sử dụng. Mình ấn tượng nhất với một chiếc máy nghe nhạc đĩa có 102 ở Malaysia thời bấy giờ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Máy được làm tại châu Âu, nặng gần 1 tấn và mỗi lần chỉ nghe được một bản nhạc.
Muốn đổi bài thì phải thay đĩa bằng kim loại nặng hàng chục kg. Ngày xưa nghe nhạc thật là vất vả quá đúng không? Sự giao thoa văn hóa thể hiện rất rõ ở đây. Chạm khắc trên tường mang đậm phong cách Trung Hoa, cậu bé thác nước được nhập khẩu từ châu Âu và hai chú voi tượng trưng cho văn hóa Malaysia nở độ. Địa chỉ: số 29, Church Street, York Town, Penang. Giá vé tham quan 20 Rm người lớn, có hướng dẫn viên lúc 16 giờ 30 phút hàng ngày dẫn đi thuyết minh và giới thiệu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chú tour guide lớn tuổi, vui tính và nói tiếng Anh tương đối dễ nghe. Tiếp, các bạn tham quan nên chú ý, không được đụng chạm hiện vật. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc Huệ vào phòng trưng bày trang sức thì họ thiết kế cả kính chống đạn và có lính cầm súng canh gác nữa. 6. Ghé thăm ST York Anglican Church, tìm khu ẩm thực đường phố ở Penang được xây dựng vào năm 1818. ST tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. York Church là nhà thờ Công giáo Anh lâu đời nhất tại Đông Nam Á và là một trong những nhà thờ đẹp nhất ở Penang. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những người Anh khi đến xây dựng thuộc địa vào thế kỷ 18 đã sinh hoạt tín ngưỡng tại pháo đài Coali, trước khi tiến hành xây dựng nhà thờ St. George vào đầu thế kỷ 19. Huệ rất thích kiến trúc thánh đường của Anh với đá xây và tường màu trắng tạo cảm giác trang nhã, tinh tế và bình yên. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù nhà thờ đã trải qua nhiều lần tu sửa, phần lớn hiện trạng vẫn được gìn giữ vẹn nguyên như cách đây hơn 200 năm. Bức ảnh được Huệ chụp vào một buổi chiều hoàng hôn tại ST George Church. Nhân đây, Huệ bonus thêm một địa chỉ ăn kem dừa ngon ở Penang cho cả nhà nè. Chả là lúc đó hai đứa mình tự nhiên thèm sinh tố hai kem. Search trên Google thì tự nhiên ra cái quán nhỏ xíu tên là Penang Bếp MK Coconut Set. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gặp ngay bác chủ quán cực tinh đội cái mũ dễ thương đứng niềm nở mời chào. Hai đứa mình đánh liều vào luôn. Mình và anh chồng gọi một kem dừa coconut ice cream và một sinh tố dừa coconut set. Giá hạt rẻ 2 phần uống chỉ có 14 Rm. Kem dừa ngon, thanh hơn ở Việt Nam. Sinh tố dừa khá đặc biệt vì có trân châu và hạt giống hạt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Uống như uống kem dừa kết hợp vị ngọt bùi của trân châu và hạt dai giòn giòn khá lạ miệng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra trên khu phố Ken này còn rất nhiều hàng quán ăn uống đông đúc nhộn nhịp. Nếu muốn nếm thử một vài món đường phố của Penang thì không thể bỏ qua khu phố này đâu nha. Đây là coconut set. Theo bác chủ giới thiệu thì màu xanh của hạt trân châu không phải do chất tạo màu, mà hai bác nấu bằng công thức riêng và chế từ màu xanh của hoa bướm bướm đó cả nhà. Hàng tre này cực kỳ đông, phải xếp hàng rất lâu mới mua được và khách thường đứng ăn kiểu buffet tại chỗ luôn. Đến Penang, mọi người cũng đừng quên khám phá nét ẩm thực đường phố đa dạng tại đây nhé. Địa chỉ ST. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. York Anglican Church, số 1, Faha Street, York Town. Địa chỉ khu ẩm thực đường phố ở Penang. Lebu Ken York Town, Penang. Nguồn và ảnh: Gia Ngọc Huệ. Hi En Xuân. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh.